Ha, đây là một món ăn vặt mà ngày xưa mình và những người bạn thân yêu đã ăn vụng trong lớp. Các bạn có vậy không nè? Ăn vô cái tô cỡ này nó mới đã này mọi người ơi. Phô mai nè, ruốc sấy nè, muối ớt tôm nè, mỡ hành nè. Bịch bánh tráng gắn kết tình yêu thương. Ngày xưa mà một đứa làm xong bịch bánh tráng, vắt chanh bỏ muối vô xong là cả đám súng lại ăn cùng các bạn ơi. Sau đó là nấu sói người khác. Đùa thôi chứ ai mà làm vậy. Trong giờ học cũng đâu có yên đâu. Ngứa cái mỏ là lôi bịch bánh tráng ra, xé rồi trộn rồi truyền từ cái bạn cuối mà lên tới bạn đầu luôn. Thiếu điều là truyền tới cô giáo Giờ luôn. ăn một tô luôn mà không vui bằng thời ngày xưa đi học mà ăn vụng trong lớp á. Đúng là cái gì lén lút nó cũng ngon hơn bình thường các bạn. Cái muối tôm thì ngon nè.